Ngày 27 tháng 8 thêm 12.901 ca mắc Covid-19, riêng thành phố Hồ Chí Minh 5.383 bệnh nhân. Tối ngày 27 tháng 8, Bộ Y tế cho biết trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh Covid-19 ghi nhận 12.920 ca nhiễm mới với 19 ca nhập cảnh và 12.901 ca trong nước, 6.627 ca cộng đồng. Ngày 27 tháng 8, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Bình Dương đăng ký bổ sung 4.508 ca được lấy mẫu từ các ngày trước đó trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh Covid-19. Như vậy trong 24 giờ, qua số ca nhiễm ghi nhận trong nước tăng 1.332 ca, tại thành phố Hồ Chí Minh tăng 1.449 ca, Bình Dương giảm 681 ca, Đồng Nai tăng 253 ca, Long An tăng 5 ca, Tiền Giang giảm 42 ca. Cụ thể số ca mắc ngày 27 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh 5.383, Bình Dương 4.187, Đồng Nai 996, Long An 454, Tiền Giang 312, Đà Nẵng 202, Tây Ninh 132, Khánh Hòa 131, Quảng Bình 125, Đồng Tháp 122, An Giang 91, Bình Thuận 87, Hà Nội 77, Cần Thơ 72, Thừa Thiên Huế 70, Đắk Lắk 63, Bà Rịa Vũng Tàu 59, Nghệ An 57, Bến Tre 31, Bình Định 29, Thanh Hóa 28, Kiên Giang 28, Phú Yên 21, Trà Vinh 19, Bình Phước 17, Hậu Giang 15, Vĩnh Long 14, Quảng Trị 13, Quảng Ngãi 9, Sóc Trăng 8, Cà Mau 8, Ninh Thuận 6, Hà Tĩnh 6, Quảng Nam 5, Ninh Bình 5, Hà Nam 4, Gia Lai 4, Sơn La 3, Bạc Liêu 3, Bắc Ninh 2, Bắc Giang 2, Hải Dương 1. Bộ Y tế cho biết kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 410.366 ca nhiễm, đứng thứ 63 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 166 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 4.174 ca nhiễm. Đợt dịch thứ 4 từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 406.233 ca, trong đó có 195.840 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Có 8 trên 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Quảng Ninh, Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Kon Tum và 4 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Thái Bình, Hải Phòng, Điện Biên, Phú Thọ. Hiện có 5 tỉnh, thành phố ghi nhận số mắc cao là thành phố Hồ Chí Minh 199.483, Bình Dương 94.745, Đồng Nai 21.467, Long An 19.949, Tiền Giang 8.821. Trong ngày có thêm 10.126 trường hợp được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 198.614 ca. 24 giờ qua đã thực hiện 685.699 xét nghiệm cho 757.294 lượt người. Số lượng xét nghiệm từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay đã thực hiện 11.522.362 mẫu cho 30.740.951 lượt người. Trong ngày 26 tháng 8 có 298.212 liều vaccine phòng Covid-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 18.843.004 liều, trong đó tiêm một mũi là 16.607.991 liều, tiêm mũi 2 là 2.235.013 liều. Ngày 27 tháng 8, Bộ Y tế ban hành văn bản số 7107/BIT-MT về việc xử lý thi hài tử vong do nhiễm SARS-CoV-2 liên quan đến tôn giáo, tín ngưỡng. Cùng ngày, Bộ Y tế tiếp nhận 1.442.300 liều vaccine AstraZeneca thuộc hợp đồng mua 30 triệu liều của công ty VNVC. Đây là đợt giao vaccine thứ 10 và 11 của AstraZeneca. Như vậy, đến nay gần 8,2 triệu liều vaccine của AstraZeneca trong hợp đồng mua của VNVC được giao, tương đương 27,3% hợp đồng. Sở Y tế thành phố Hồ Chí Minh ban hành văn bản số 6056/SIT-NG ngày 27 tháng 8 năm 2021 về việc sử dụng thuốc Monupiravir cho người F không có triệu chứng nhẹ, trong đó người có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 dương tính, hoặc test nhanh kháng nguyên, độ tuổi từ 18 đến 65 tuổi và đồng ý tham gia chương trình sử dụng thuốc Monupiravir có kiểm soát tại cộng đồng cho người mắc Covid-19 có triệu chứng ở mức độ nhẹ. Người F không có triệu chứng nhẹ gồm có các triệu chứng như sốt, ho khan, đau họng, nghẹt mũi, mệt mỏi, đau đầu, đau mỏi cơ, tê lưỡi, nhịp thở 20 lần trên phút, SpO2 96% khi thở khí trời và không có các dấu hiệu viêm phổi hoặc thiếu oxy. Chương trình túi thuốc điều trị F0 tại nhà và cơ sở điều trị đang được thành phố Hồ Chí Minh khẩn trương triển khai. Dự kiến trong tuần này hoàn tất chuẩn bị 100.000 túi thuốc đưa về các địa phương để chuyển đến cho F0 điều trị tại nhà.
Thuốc điều trị COVID-19 cho F0 tại nhà được chia thành 3 gói A, B, C, sử dụng tùy thuộc vào triệu chứng của bệnh nhân.